Anh em nào mà đi ô tô mà sổ đèo sổ dốc mà đèn pha chúng ta yếu, một con đèn như này phải nói là lúc đấy mới thấy được cái sự tiện lợi của nó. Đèn cảnh báo trong đêm cực kỳ là xịn luôn nha. Một con đèn như này nó trang bị cho chúng ta là rất là nhiều tính năng sinh tồn. Thứ nhất là gì? Búa phá kính, một người đi ô tô hay gì đó gặp tình huống nguy hiểm hay gì đó, người phá kính cũng rất là tiện lợi. Một cái chỗ cắt dây chúng ta còn chúng ta cắt cái dây đai khó, cực kỳ là xịn luôn. Một con đèn như này nó rất là nhiều tính năng, sáng và zoom, zoom một tay cực kỳ mượt mà nha các bạn, zoom rất là xa nha, bằng một con lăn, cực kỳ tiện lợi ở đây thì mọi người để zoom mượt mà như này. Một con đèn xịn đẹp nhưng mà gì có tính năng SOS. Đấy, nó rất là tiện lợi và gì có cả tính năng cứu hộ chúng ta. Mọi người thấy nha, một con đèn như thế này nó xịn sò, khi mọi người hết pin mọi người sạc lại một cách nhanh chóng. Nếu mọi người còn một con đèn pin thì tham khảo một con đèn pin này rất là ngon, trong tầm giá mua được miễn phí ship về tận tay mọi người luôn.